Chào đón năm mới với niềm hứng khởi và hy vọng trong một năm 2014 nhiều may mắn, hạnh phúc hơn năm cũ. Cùng với thế giới, Việt Nam chúng ta cũng đã bước sang năm mới với những nét đặc sắc riêng. Mọi người đều có những dự cảm tốt đẹp trong thời khắc bước sang năm mới 2014. Mọi miền đất nước, không khí chào đón năm mới tràn ngập khắp nẻo đường góc phố. Tại quảng trường Cách mạng tháng 8 Hà Nội, quảng trường trung tâm thành phố Đà Nẵng, chương trình nghệ thuật Chào xuân mới 2014 và sự kiện Đếm ngược chào năm mới vào thời khắc giao thừa đã khiến cả không gian rộng lớn ngập tràn cảm xúc. Tất cả cùng chia sẻ giây phút đặc biệt bên cạnh người thân, bè bạn, chia tay năm cũ và chào đón năm mới. Ngày hôm nay là cái ngày cuối cùng mà phải làm rất nhiều việc để cho nó kịp xong, để rồi mà đến một vài tiếng nữa thì nó sẽ sang năm mới. Để thở phào rằng năm vừa rồi thế là mình cũng đã đi qua. Đúng rồi, đúng là năm vừa rồi là một năm rất bận rộn đối với mình và có lẽ cũng đối với nhiều người nữa. Và có lẽ với cả dân tộc mình. Có nhiều khó khăn, nhưng mà cũng đã đi qua những ngày có lẽ là cũng bận rộn nhất và có lẽ là khó khăn nhất. Nhưng mà như người ta nói rằng là khi mà anh bận nhất, có nghĩa là khi anh làm được nhiều việc nhất. Trung tâm kinh tế lớn và năng động nhất nước, thành phố Hồ Chí Minh. Hàng ngàn người dân tập trung đón năm mới ngay trên dòng kênh, từng một thời nổi tiếng vì ô nhiễm. Bộ mặt mới cho thành phố cũng là báo hiệu những điều thay tích cực trong năm nay. Ước là đất nước mạnh, dân giàu và mọi người có một cuộc sống hạnh phúc công bằng. Ngày đầu tiên trong năm 2014 của Hà Nội cũng là năm có ý nghĩa đặc biệt với thủ đô khi kỷ niệm 60 năm ngày giải phóng. Hòa vào dòng người, dù ở trung tâm hay ngoại thành, dù làm công việc gì, người dân đều hy vọng một năm mới với những điều tốt đẹp nhất cho bản thân, gia đình và vận hội cho thủ đô và cả đất nước. Chúng tôi thường nói với nhau là Hà Nội đổi thay đến tóc cả mặt. Thực tế nếu người nào xa Hà Nội khi về Hà Nội năm nay thì thấy rằng đất nước riêng thủ đô chúng ta và đất nước ta nói chung thì có nhiều cái đổi thay. Tại từ cái đổi thay ấy cho nên chúng tôi có niềm tin. Xuyên suốt qua niềm tin thì đặt một cái hy vọng. Mình mất đi tất cả những cái gì mà nó sống sao nó có gì đấy nó đi qua. Và chúng ta có những gì rất là mới, rất là tràn đầy hạnh phúc. Tất cả mọi người hãy nắm tay nhau và hãy cùng hát vào những bài hát chúc mừng năm mới. Ta đi bên nhau đón xuân đang về tới. Hôn hoa hoa cùng với đất trời. Quyên đông đi lên chúc nhau thêm hạnh phúc. Cuộc đời mãi tháng tươi. Năm 2014 chắc chắn sẽ là năm không ít khó khăn, thách thức với đất nước. Nhưng tất cả mọi người đang cùng hy vọng và đồng lòng hướng về tương lai. Đất xuân đang về.